rảnh mình giới thiệu hai cái cuốn giáo trình nha. Cái cuốn này là giáo trình cơ bản dành cho anh em mới vào nghề, là mới bắt đầu đi học sửa chữa điện thoại. Thì nó bao gồm đầu tiên là cái cách nhận máy, test máy làm sao cho nó chuẩn này. Cái thứ hai là sử dụng thiết bị như khò, hàn, đồng hồ đo, đồng hồ kẹp nguồn, cách câu dây, cách làm chân, thiết bao nhiêu thì vừa, loại nào đóng A, loại nào làm ổ cứng, loại nào mà Android, loại nào làm iPhone. Rồi nhựa thông nước để dùng để khi nào, nhựa thông khô dùng khi nào, hút thiết dùng khi nào, kẹp nguồn dùng loại nào để tốt, đồng hồ đo dùng loại nào để chuẩn. Rồi phương hướng bằng cách xác định ban bệnh sơ cấp cho những anh em vừa mới bắt đầu bập bỏng đi học. Làm chân như thế nào thì ok này, giam trên bao nhiêu thì chuẩn này, dùng loại nào khi nào vào đâu này, cách xác định IC này, chiều hướng IC, đóng chân IC, đóng ram này. Cách xác định linh kiện hư hỏng. Đó. Làm sao để nhận biết được chở, tụ, diode, cuộn dây, transistor, ổ cứng, CPU. Cách khoanh vùng ban bệnh nhìn sơ đồ. Cách chạy phần mềm cho hệ điều hành Android, những bước cơ bản nhất. Đã gọi là cơ bản nhất là những cái gì cơ bản nhất thì người ta gọi là cơ bản đấy. Format vài con máy cỏ không cần book, không cần mật khẩu, còn những con nào mật khẩu thì lại hiệu phần nâng cao. Rồi như thế nào gọi là bảo mật knock, khóa nhà mạng, trả chậm nợ cước. Rồi test bôn là gì, khi nào cần chọc, ADB fastbox như thế nào, tất cả mọi trong này đều đủ hết. Cách tìm kiếm chức năng công dụng của IC. Ok anh em, đây là cuốn cơ bản nhé. Cuốn này mình bán 1 triệu này. Anh em có thể mua về tự học hay là đi học, mua về dành nghề cho học viên cho đỡ nó công soạn giáo án, hay là có thể mua về rồi xong là dựa vào đấy học để hỏi ý kiến thầy. Còn cuốn này là dành cho những anh em nâng cao về Android và UFS. Thì đầu tiên cho những ai mới bắt đầu làm thì mình sẽ làm quen với MMC là gì, book làm MMC là gì, khi nào cần thay thế sửa chữa, khi nào cần can thiệp vào ổ cứng. Trên thị trường có bao nhiêu loại box, bao nhiêu loại đế, ưu điểm ưu việt ra sao, giá tiền như thế nào, đông lơ nào làm gì, cái nào thuận tiện giá rẻ, nhu cầu anh em ra làm sao trong này. Rồi làm sao để phân biệt được là MMC của hãng nào, bảo mật nằm trên đâu, email chứa ở đâu, hệ điều hành cần làm gì, có bao nhiêu phương thức kết nối ổ cứng, có bao nhiêu loại ổ cứng. Rồi pin node MMC như thế nào, cách đo đạc ra làm sao, bẻ khóa mà bảo vệ cho những con nào mà USB nó bị lỗi không nhận, quay tay không được, đóng lơ book không hỗ trợ, chạy server giá nó quá lớn bắt buộc phải can thiệp vào đây. Thì cho này có hết, anh em chỉ việc làm theo thôi, không cần làm gì nhiều, chỉ việc next và next và next. Không hiểu để hỏi mình sẽ chỉ tường tận chi tiết, không thiếu một thứ gì. Đảm bảo mua về, mua cái book là anh em sẽ làm MMC ok. Khu vực này nâng cao là dành cho knock, bảo mật nhà mạng, nợ cước này, mặt khóc, mặt cười, chậm cước, Grab, khóa FPT, Viettel các kiểu này. Rồi thay thế ổ cứng này. Rồi với những con ổ UFS thì mình cần gì, bảo mật để xóa Google trên những con UFS, xóa nợ cước trên những con UFS. Rồi cứu dữ liệu, danh bạ, data các kiểu, từ đâu, cách cứu như thế nào, trong này đủ hết anh em nhé, không thiếu một thứ gì. Đây là cái cuốn nâng cao. Cuốn này thì mình bán 4,5 triệu. Cuốn này mình bán 3,5 triệu nhầm, sorry anh em. Đấy. Anh em nào cần thì inbox mình nổ tài khoản, mình sẽ ship tận nhà nhá. Mua sẽ có hỗ trợ support cho anh em tận tình, không phải là bán sách xong là vứt đi là thôi. Tất nhiên là chỉ support hỗ trợ trong phạm vi cuốn sách mình viết thôi. Anh em nhớ xem video để cho một like, một subscribe, chia sẻ nhé. Cảm ơn tất cả mọi người.